Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh ngon từ khoai môn nè. Bánh nhìn rất là hấp dẫn, không có cần khuôn, làm nhanh, có kết hợp thêm bột bán nữa, có độ dai dai mềm mềm. Bên trong là mình cho thêm nhân thịt đậm đà, ăn no mà ngon. Bây giờ mời các bạn cùng xem video nha. Ở đây là mình dùng 250g bột gạo, thì các bạn dùng loại nào cũng được. Bên đây là 50g bột bán, là khoảng 3 muỗng canh ngâm nước cho nó nở. 400ml nước cốt dừa này mình dùng từ 300g dừa nạo, thêm nước nóng. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho hết cái phần bột vô để mình trộn bột. Thêm chút muối nha. Thêm cái nước cốt dừa hết vô trong này. Các bạn sẽ pha vô cái bột gạo. Mình dùng ở đây là 250g bột gạo, 50g bột bán là 300g. Với cái lượng nước dừa vậy là cái bánh của mình nó vừa ngon, tại vì chút mình còn cho thêm khoai môn nữa. Hòa tan xong thì để yên cho bột nó nghỉ để nó nở mềm. Khoai môn này thì mình dùng khoảng nửa củ này thôi ha. Củ này cũng nhỏ nhỏ à. Các bạn sẽ bào sợi, mình lấy nửa củ, khoảng 200 đến 250g khoai môn là vô cái phần bột nó vừa ăn á. Nó sẽ không có quá mềm mà nó cũng không quá cứng bánh nữa. Nếu các bạn thích khoai môn nhiều hơn thì cho 300g bằng với cái lượng công thức bột cũng được luôn nha. Bào sợi xong thì mình để qua một bên. Rồi mình chuẩn bị tiếp những cái nguyên liệu khác. Mình có ở đây là cà rốt nha, xắt sợi ra xong rồi cái mình xắt hạt lựu là nhỏ nhỏ. Phần cà rốt này thì mình dùng khoảng 50g thôi, nhiều quá là một chút bột nó sẽ bị mềm á. Tiếp theo thì mình có hành tím và tỏi mình băm ra. Hành lá xắt nhỏ nhỏ. Tôm khô ngâm nước cho nở mềm khoảng muỗng canh. Nửa chén thịt nạc mình xay ra hoặc là các bạn băm cũng được. Rồi bây giờ phi thơm phần hành và tỏi. Cho nó dậy mùi thơm thì mình xào thịt ha. Cho hết cái phần thịt vô để xào. Thịt thì các bạn xào lửa lớn. Tỏi hành nó săn thơm mình cho vô thì thịt nó mới ngon. Rồi tiếp theo là cho tôm khô vô. Cà rốt xắt hạt lựu mình cũng cho vô luôn ha. Phần nhân này mình làm chủ yếu là khoai môn, cho nên là cà rốt chỉ cho thêm cho nó đẹp thôi. Xào đều lên để cho nó thấm đều cái phần thịt vô trong khoai môn. Một chút nữa mình trộn vào trong bột nó sẽ đều, nó ngon hơn. Mình xào với lửa lớn nha, cho nó đừng có bị ra nước. Rồi bây giờ chuẩn bị gia vị mình nêm nếm. Mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm, thêm một ít tiêu xay cho nó thơm. Rồi hành lá cho vô luôn ha. Trộn đều lên cho gia vị của mình nó thấm đều. Thì cái phần này không có cần phải xào cho nó chín đâu, mình chỉ cần xào sơ cho nó thơm cũng như là nó thấm gia vị. Để chút nữa mình trộn vào bột. Thì khi trộn bột xong các bạn còn hấp bánh nữa, nên là không có cần phải xào chín quá. Quay qua đây thì mình cho hết cái phần bột bán đã ngâm nước vô. Rồi mình thêm vào 100ml nước để nấu nha. Các bạn sẽ nấu cho nó sôi lên rồi cái mình để lửa nhỏ nhỏ. Nấu cho cái hỗn hợp này nó cạn nước. Nếu mà các bạn không có ngâm bột bán trước thì mình đậy nắp, mình tắt bếp một chút. Còn đây mình ngâm nước trước rồi nên nấu cho nó cạn. Phần bột bán đã cạn nước rồi nè. Thì mình thấy nó rút hết 100ml nước vô đây là nó vừa nha, nó không có quá nhão. Các bạn sẽ khuấy đều cái thau bột lại rồi cái mình cho hết vô đây. Khuấy cho bột của mình nó đặc lại. Nếu mà bột ướt thì ra cái bánh mình khó nắng không có được, phải cần cái khuôn. Còn mình khuấy vậy nè, cái chảo nó nóng thì bột nó sẽ sệt. Các bạn khuấy đều ha, không thôi nó sẽ bị đóng ở dưới đáy chảo. Khuấy với lửa trung bình thôi cho nó đặc lại là được. Phần bột của mình nó sẽ đặc vậy. Rồi mình tắt bếp nha, không có cần phải để lâu quá, nó dễ bị khô bột là nó sẽ bị cứng. Rồi sẽ cho hết cái phần bột vô trong cái chảo nhân hồi nãy nè. Các bạn trộn đều lên. Mình làm kiểu này thì nhanh lắm. Trộn đều xong rồi cái mình do bánh luôn, không có cần phải bọc nhân ở bên trong.
mà ra cái bánh nó trộn đều, ăn nó ngon. Sẽ lấy từng cái viên bột rồi cái mình vo tròn lại, xong rồi các bạn đè cho nó hơi dẹp ra một chút. Bên đây á, là mình lót cái miếng giấy nến cho nó đừng có dính nha, hoặc là các bạn dùng lá chuối cũng được. Bạn hấp ở mức lửa trung bình thôi ha. Bánh này thì mình hấp khoảng 20 phút là nó chín. Sau 20 phút là nó chín rồi, mình tắt bếp luôn. Bánh cũng nhỏ, không có lớn quá, nếu các bạn làm lớn hơn thì mình hấp nửa tiếng. Bánh nở đều, cái phần bột bán nó cũng nở và nó trong veo nè. Kết hợp thêm nước mắm hoặc là nước tương ớt cũng ngon ha. Ăn với một ít rau thơm cũng hấp dẫn. Có mua thêm sản phẩm thì bấm vào kênh rồi cái vào cửa hàng để lựa chọn và mua ủng hộ mình nhé. Bánh ngon nè, thơm phức cái mùi khoai môn, kết hợp thêm bột bán nữa, nó có cái độ dai dai mềm mềm, ăn cũng rất là ngon. Không có cần phải xào nhân riêng mà mình kết hợp luôn thì nó tiện hơn. Mỗi khi ăn thì các bạn lấy mình ăn thôi, nó nhanh và nó gọn. Bánh mềm mại, có thêm gia vị ở bên trong thì ăn nó cũng vừa miệng á, không có cần phải kết hợp thêm nước mắm, mình thấy ăn cũng vẫn ngon. Nhìn cái bánh nó mềm này ha, nó đều nữa. Còn các bạn có thể thêm một chút xíu nước tương mình pha với tỏi ớt á, chan vô ăn cũng thơm, nhưng mà đừng có nhiều quá vì mình nêm gia vị cũng vừa ăn rồi đó. Bánh ngon mà dễ làm, có thơm cái mùi khoai môn kết hợp với bột bán, nó vừa lạ miệng nữa. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh khoai môn hấp kiểu mới này nha. Một món bánh khoai môn hấp nè. Bột thì mềm dẻo mà mình ăn qua ngày vẫn ngon luôn á. Với cái cách làm này thì mình thấy còn ngon hơn bánh ít trần nữa. Nhanh gọn mà ngon, ăn được qua ngày. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện ha. Ở đây là mình dùng nửa củ khoai môn cao. Nửa củ này là khoảng 300g. Mình chia ra hai phần ha, mỗi một phần thì mình dùng 150g thôi. Phần này thì mình sẽ cắt lát mỏng. Xong rồi các bạn sẽ xắt sợi lại, mình xắt cho nó đều đều vậy đó. Cái phần này là mình xắt hạt lựu, chia ra làm hai, một phần thì mình cho vào nhân, còn một phần thì cho vào bột. Phần khoai đã xắt xong thì các bạn để qua một bên. Phần còn lại thì bây giờ các bạn sẽ bào sợi ha. Mình bào cho cái sợi nó nhỏ nhỏ thôi, để khi các bạn trộn vào trong bột nó dễ đều và nó thấm nhanh hơn. Đây là củ sắn, mình cũng xắt hạt lựu luôn. Chuẩn bị xong thì mình dùng ở đây nửa chén thịt nạc xay. Củ sắn thì mình xắt hạt lựu ra thì khoảng nửa chén, một góc tư cái củ sắn. Khoai môn nè. Bên đây thì mình có hai cái cọng hành lá xắt nhỏ. Hành tím và tỏi mình băm chút nữa mình xào. Phần bột ở đây mình dùng là 350g bột nếp nha, loại nào cũng được. Bên đây là 150g khoai môn bào sợi, thêm nửa muỗng cà phê muối. Rồi bây giờ sẽ pha bột, các bạn sẽ cho hết bột nếp vô. Phần muối mình cũng cho vô luôn ha. Khoai môn cho tất cả vô rồi cái mình trộn sơn cái để cho phần khoai này nó quyện vào trong bột trước. Rồi mình hãy chuẩn bị nước sôi. Thì nước sôi sẽ giúp cho bột nó không có bị chảy nè. Cái lượng nước cho vào đây là 300ml nha, nước sôi. Nhưng nếu mà cái phần bột của mình nó hơi khô thì cái lượng nước có thể tăng lên. Cũng như là cái phần khoai môn mà các bạn bào ra mà nó hơi ướt quá thì cái lượng nước nó sẽ giảm lại nha. Mình cứ trộn thật đều. Nếu có khô thì mình thêm chút nước. 300ml nước sôi thì các bạn cho vô từ từ thôi, đừng có cho vô một lần. Mình thêm muỗng canh dầu ăn. Rồi nhồi đều khối bột để cho nó quyện thành khối. Mà nếu mà có lỡ mà bột nó hơi nhão thì các bạn cho thêm chút xíu bột nếp nữa cũng không sao ha. Nhồi đều xong thì mình thấy khối bột của mình nó quyện và nó mịn vậy nè. Ở đây là mình có đậu xanh nha. Đậu xanh này ngâm nước cho nở mềm. Các bạn cho thêm nước vô mình nấu. Nấu thì dùng khoảng nửa chén thôi. Cái phần này là mình nấu hơi nhiều nè. Nấu lửa nhỏ nhỏ đến khi mà đậu nó cạn, nó chín mềm. Thì các bạn không nấu thì mình ngâm nước mềm rồi cái mình hấp cũng được nữa. Hấp thì không có cần phải canh lửa. Hấp khoảng 20 phút là đậu nó cũng chín mềm ngon à. Bây giờ đi xào luôn ha. Mình cho hành tím và tỏi vô cùng với 2 muỗng canh dầu ăn phi thơm trước.
Khi hành tỏi nó dậy mùi lên thì bây giờ các bạn cho phần thịt vô. Mình sẽ đảo đều với lửa lớn để cho thịt của mình nó săn và nó không có ra nước. Rồi tiếp theo là cho củ sắn vô nha. Khoai môn mình cũng cho vô luôn nè. Phần nhân hôm nay á, kết hợp thêm khoai môn, cái bánh của mình nó thơm mà nó có cái độ bùi bùi ăn ngon lắm các bạn. Nó lạ miệng hơn so với các bạn dùng củ sắn và cà rốt không ha. Cũng đảo thật là đều lên. Rồi cái mình chuẩn bị gia vị. Mình nêm vào đây muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh đường, muỗng canh dầu hào. Đảo đều tất cả lên ha, cho gia vị nó thấm đều hết vào trong nhân. Cũng để lửa lớn cho nó khô. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho hết cái phần đậu xanh vô. Mình cũng đảo đều lên ha. Mình dùng ở đây là một chén đậu xanh nấu chín. Đảo cho nó khô lại. Rồi các bạn cho thêm một ít tiêu xay. Cuối cùng là cho hành lá vô, rồi cái mình đảo một cái nữa cho phần hành của mình nó thấm đều. Phần nhân này các bạn nêm lại thì mình thấy nó sẽ có cái độ mặn mặn ngọt ngọt vừa ăn vậy đó, đừng có quá mặn thì nó mới ngon. Kết hợp thêm bánh nữa, chút mình còn ăn thêm nước mắm chua ngọt, cho nên không có cần phải nêm đậm quá. Quay trở lại phần bột, bây giờ các bạn mỗi một viên bột tròn, ép cho nó dẹp xuống, rồi cái mình múc nhân cho vô. Cái bánh này mình sẽ làm hơi to, các bạn cứ phân chia bánh, cứ 2 lượng bột 1 lượng nhân, tùy theo mình thích cái bánh lớn hay nhỏ mà mình chia ha. Bánh nó tròn lại, mình để qua một bên, lót cái miếng giấy dầu ở bên dưới. Làm tương tự cho hết, xong thì các bạn lắc sơ dầu ăn cho nó bóng. Hấp với lửa vừa nhỏ thôi, mình sẽ hấp 20 phút. Và trong thời gian hấp thì các bạn nhớ xả hơi nước nóng khoảng 3 lần để giúp cho bánh nó không có nở phình. Đúng 20 phút với lửa nhỏ vừa. Bây giờ bánh nó chín rồi đó, các bạn thấy cái bột nó trong lại ha. Bánh nó không có bị nở phình, vẫn đẹp mắt luôn. Lấy bánh ra, xóc qua một bên, nhớ thoa chút dầu để chống dính. Bánh này thì mình kết hợp thêm hành phi nè, rau thơm các loại, thêm dưa leo nữa. Mình xếp lên vậy nè. Hoặc là các bạn làm cái dầu hành mình cho lên trên cũng ngon. Làm cái kiểu bánh ít trần nhưng mà kết hợp với khoai môn thì cái phần nhân cũng ngon, mà cái lớp bột nó cũng dẻo mềm, nó cũng thơm nữa. Cắt ra cho các bạn xem nha. Phần nhân mình làm sẽ to thì ăn bánh nó không có ngán, còn các bạn làm bột nhiều là bánh sẽ hơi ngán ha. Mình cứ làm 2 lượng bột 1 lượng nhân là nó vừa ăn luôn á. Khi ăn thì các bạn hãy cho thêm rau thơm các loại lên, rồi cái mình chan thêm nước mắm lên nha. Bánh này nếu mà các bạn làm nhiều, cứ để yên ở trong cái nồi hấp. Qua ngày hôm sau mình ăn bánh vẫn dẻo mềm ngon luôn, không có bị khô cứng đâu. Cho thêm nước mắm chua chua ngọt ngọt. Cái phần nước mắm này các bạn đừng có làm mặn quá ha, mình làm vừa ăn thôi. Có vị ngọt ngọt thì ăn nó sẽ hấp dẫn hơn. Bây giờ mời các bạn cùng thử nè. Bột thì nó thơm cái mùi khoai môn ngon lắm các bạn. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chả nguội này nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Có mua thêm sản phẩm thì bấm vào kênh rồi cái vào cửa hàng để lựa chọn và mua ủng hộ mình nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video ngày mai.